Bài học kinh doanh AI cũng nên biết. Có một điều mà những người từng phá sản đều hiểu rõ, rằng trong kinh doanh, người tử tế không phải lúc nào cũng sống sót. Bạn có thể siêng năng, bạn có thể chăm chỉ, bạn có thể làm đúng mọi thứ, nhưng chỉ một sai lầm về tư duy, một điểm mù trong cách nhìn người, hay chỉ một lần tin sai người cũng đủ khiến bạn mất trắng. Sự thật là trường đời dạy nhanh hơn trường lớp, và thương trường dạy đau hơn tất cả. Không phải ai cũng nói với bạn điều đó, vì ai cũng thích kể về lúc mình thành công, mà rất ít người dám kể về lúc mình suýt mất tất cả. Trong video này, người khôn ngoan sẽ không dạy bạn cách làm giàu. Chúng tôi sẽ kể cho bạn nghe những bài học cần ghi nhớ để không mất trắng khi bắt đầu kinh doanh. Những bài học mà nếu biết sớm, bạn có thể tránh được rất nhiều vết xước trong sự nghiệp lẫn trong tâm hồn. Nếu bạn từng va chạm trên thương trường, hãy xem để nhìn lại. Nếu bạn đang chuẩn bị bước vào hành trình kinh doanh, hãy xem để không lặp lại sai lầm của người đi trước. Và nếu một bài học nào đó khiến bạn giật mình, hãy để lại bình luận. Bài học tôi thấm nhất là để chúng ta cùng nhau trưởng thành, không chỉ trong công việc mà cả trong trí tuệ sống. Bài học 1. Người tốt dễ thất bại trong kinh doanh. Có một nghịch lý khiến nhiều người đau đớn: càng thật lòng, càng dễ tổn thương; càng tử tế, càng dễ lỗ vốn. Bạn có từng thấy điều này chưa? Một người chủ quán luôn bán đúng giá, không chặt chém, không gian lận, nhưng khách thừa giận. Một người nhân viên kinh doanh luôn trung thực, không thổi phồng, không chiêu trò, lại chốt đơn kém hơn đồng nghiệp nói quá sự thật. Một người góp vốn với bạn bè, không hề tính toán chi ly, nhưng sau cùng lại là người bị bỏ rơi khi công ty phát triển. Vì sao người tốt lại thua thiệt? Câu chuyện của anh Lâm, người bạn tôi. Anh Lâm, một người anh tôi rất quý, mở xưởng gỗ nhỏ ở quê. Tính anh hiền, ai đến đặt hàng, anh đều ưu tiên giá mềm. Gặp khách thiếu tiền, anh cho nợ. Gặp thợ cần ứng lương sớm, anh sẵn sàng bỏ tiền túi. Nhưng rồi, khách không trả đúng hẹn, thợ làm không có trách nhiệm. Vài tháng sau, anh gồng gánh nợ xưởng, mất hợp đồng, nợ ngân hàng. Anh nói một câu tôi không quên: chắc do mình sống thật quá trong một chỗ không dành cho sự thật. Vấn đề không nằm ở sự tử tế mà là ở cách thức tử tế. Người thất bại không phải vì họ tốt, họ thất bại vì họ không có giới hạn cho lòng tốt của mình. Họ tử tế theo cảm tính chứ không phải bằng nguyên tắc. Trong kinh doanh, nếu bạn chỉ sống theo cảm xúc, bạn sẽ dễ bị thao túng. Nếu bạn không biết nói không, không có hợp đồng rõ ràng, không giữ nguyên tắc, thì chính sự tử tế của bạn sẽ trở thành vốn liếng miễn phí cho người khác lợi dụng. Bài học rút ra: 1. Tử tế là một chiến lược, không phải là sự ngẫu hứng. 2. Giúp ai, hãy giúp trong khả năng và có ranh giới rõ ràng. 3. Làm việc bằng trái tim nhưng hãy điều hành bằng lý trí. Bạn đã từng trả giá vì quá thật thà, quá dễ dãi trong kinh doanh chưa? Hãy để lại bình luận "tôi đã từng" để chia sẻ và cảnh tỉnh thêm những người trẻ đang khởi nghiệp bằng cảm tính. Bài học 2. Khách hàng không quan tâm đến bạn, họ chỉ quan tâm đến chính họ. Một trong những ngộ nhận lớn nhất trong kinh doanh là sản phẩm của tôi tốt nên chắc chắn sẽ có người mua. Nhưng rồi bạn nhận ra, bạn tâm huyết làm ra sản phẩm tử tế, người ta lại hỏi sao đắt thế? Bạn kể cả câu chuyện hành trình khởi nghiệp của mình, khách vẫn lặng im. Bạn rót hết trái tim vào thương hiệu, khách hàng vẫn quay đi khi thấy giá cao hơn đối thủ 5.000. Vì sao? Vì khách hàng không quan tâm bạn là ai, bạn đã cố gắng bao nhiêu. Họ chỉ quan tâm tôi được gì từ thứ bạn đang bán. Câu chuyện người bán mật ong. Tôi từng gặp một chị bán mật ong quy. Chị kể: em ơi, ong nhà chị nuôi sạch, chị thương tụi nó như con. Tôi tin, nhưng khách khác thì sao? Người ta hỏi: chị ơi, mật này có trị ho cho bé không? Nếu chị chỉ kể về con ong mà không nói về giá trị đối với người mua, thì sẽ không ai mua cả dù chị có chân thành đến mấy. Bài học cốt lõi: khách hàng không mua sản phẩm, họ mua cảm giác. Họ không mua cái bạn có, họ mua cái giúp họ cảm thấy tốt hơn, an tâm hơn, được nâng cao giá trị bản thân. Bạn bán mỹ phẩm, đừng chỉ nói dưỡng trắng, hãy nói giúp bạn tự tin hơn khi bước ra ngoài. Bạn bán sách, đừng nói kiến thức nhiều, hãy nói cuốn sách này có thể giúp bạn không mắc sai lầm như tôi từng mắc. Đừng nói về bạn,
hãy nói về họ. 3 gợi ý để giao tiếp trúng tâm khách hàng. 1. Thấu hiểu nỗi đau và ước mơ của khách hàng. 2. Viết mô tả sản phẩm như đang giải quyết vấn đề cụ thể. 3. Hỏi, nếu là khách, tôi có lý do gì để dừng lại nghe bạn nói? Bạn từng bán sản phẩm hay dịch vụ gì và phản ứng của khách hàng khiến bạn bất ngờ? Hãy chia sẻ bằng cách bình luận. Tôi nhận ra khách hàng chỉ thực sự quan tâm đến. Để mỗi người bán hàng không chỉ học cách làm tốt hơn mà còn học cách nhìn từ góc độ người mua. Bài học 3. Đừng bán sản phẩm, hãy bán giải pháp. Khi người mới kinh doanh, câu đầu tiên họ nghĩ thường là tôi sẽ bán gì? Nhưng những người kinh doanh lâu năm, họ không hỏi câu đó nữa. Họ hỏi tôi sẽ giải quyết vấn đề gì cho ai? Câu chuyện chuyển từ bán thảm bán giấc ngủ. Tôi từng gặp một người bạn mở cửa hàng bán thảm trải sàn. Khách vào rồi đi, có người chỉ đứng nhìn, có người hỏi giá rồi lắc đầu. Một hôm, anh đổi cách trưng bày, không còn chỉ xếp thảm lên kệ. Anh trải thảm trong một góc giống phòng ngủ, để đôi dép êm trên đó, treo thêm biển nhỏ. Chạm vào cảm giác nhẹ nhàng sau một ngày mỏi mệt. Lượng khách tăng gấp 3. Vì lúc này, anh không còn bán thảm, anh đang bán cảm giác thư giãn, sự êm ái và một góc bình yên trong căn nhà. Tư duy chiến lược, giải pháp quan trọng hơn sản phẩm. Người mua không cần cái bạn đang bán. Họ cần thứ giúp họ bớt đau hoặc cảm thấy tốt hơn. Bạn bán cà phê, đừng chỉ nói cà phê nguyên chất, hãy nói tỉnh táo mỗi sáng, làm việc sâu hơn 3 giờ không mệt. Bạn làm dịch vụ kế toán, đừng quảng cáo báo cáo đúng chuẩn, hãy nói bạn sẽ không phải lo thuế khi ngủ. Kinh doanh không chỉ là trao đổi hàng hóa. Kinh doanh là trao đổi giá trị, chuyển hóa nỗi lo thành sự yên tâm. Công thức tư duy, sản phẩm cảm xúc mong muốn của khách hàng bằng giải pháp. Người khôn ngoan không chỉ chăm chăm giới thiệu tính năng, họ vẽ ra một tương lai tốt hơn mà khách hàng có thể chạm vào. Và họ chỉ đóng vai người dẫn đường. Bạn đang bán gì và điều đó thực sự giúp khách hàng giải quyết vấn đề gì? Hãy bình luận, tôi đang bán, nhưng thực ra tôi đang giúp khách. Để chính bạn cũng hiểu sâu hơn về giá trị thật mà mình đang mang lại. Bài học 4. Khởi nghiệp không phải để làm chủ mà là để gánh trách nhiệm. Nhiều người trẻ bắt đầu khởi nghiệp với một giấc mơ đẹp. Tôi không muốn làm thuê, tôi muốn làm chủ. Nghe thật tự tin, đầy cảm hứng. Nhưng rồi, chỉ sau vài tháng, họ bắt đầu hiểu. Làm chủ nghĩa là không còn ai trả lương đúng ngày cho bạn. Làm chủ nghĩa là nhân viên nghỉ, bạn phải làm thay. Làm chủ nghĩa là gặp khách hàng quỵt tiền, bạn vẫn phải trả lương cho đội nhóm. Và tệ hơn, khi sai không ai chịu thay bạn sửa. Câu chuyện từ một quán ăn nhỏ. Tôi từng giúp một bạn trẻ mở quán ăn nhỏ. Cậu ấy rất có chí, nghỉ việc công ty để làm chủ cho tự do. Nhưng sau 3 tuần, cậu làm việc nhiều hơn trước 3 lần. Cậu ngủ 5 tiếng mỗi ngày, không nghỉ cuối tuần. Và khi một khách hàng chê món ăn, chính cậu là người đứng ra xin lỗi, giải quyết và lặng lẽ đổ cả nồi chè đi. Tôi hỏi, cậu thấy thế nào về việc làm chủ? Cậu đáp, em cứ tưởng mình sẽ được tự do, nhưng hóa ra em chỉ mới được học chữ trách nhiệm. Khởi nghiệp là gọi tên của người dám đứng ra gánh mọi kết quả. Bạn muốn tự do tài chính, tự chủ thời gian, không bị ai sai bảo. Tốt thôi, nhưng đổi lại, bạn phải gánh trách nhiệm gấp đôi, gấp 3 lần người đi làm thuê. Người làm thuê sai được sửa. Người làm chủ sai phải trả giá bằng tài sản, uy tín và cả giấc ngủ. Bài học chốt. Khởi nghiệp không dành cho người mộng mơ. Nó dành cho người chấp nhận hy sinh sớm để có tự do thực sự về sau. Làm chủ là người luôn tỉnh táo nhất trong cuộc chơi, và là người chịu đựng được nhiều thứ mà người khác không biết bạn đang gồng gánh. Bạn có từng khởi nghiệp hoặc đang mơ ước làm chủ? Hãy chia sẻ trải nghiệm hoặc cảm xúc bằng cách bình luận. Tôi từng nghĩ làm chủ là, nhưng giờ tôi hiểu là. Để mỗi người trẻ bớt ảo tưởng và bước đi vững vàng hơn trên hành trình thực. Bài học 5. Tiền không đến từ đam mê, tiền đến từ giá trị thị trường. Người trẻ thường được khuyên, hãy theo đuổi đam mê, tiền sẽ theo sau. Nghe rất hay, nhưng không ít người làm theo và vỡ mộng. Bởi vì họ quên mất một điều quan trọng. Thị trường không trả tiền cho cảm xúc của bạn.
thị trường chỉ trả tiền cho vấn đề mà bạn giải quyết được. Câu chuyện về một người yêu vẽ. Tôi biết một người bạn rất mê hội họa. Bạn ấy bỏ việc công ty để mở một studio tranh vẽ tay, tâm huyết, nghệ thuật, say mê. Nhưng suốt 1 năm, doanh thu không đủ trả mặt bằng. Vì sao? Vì khách hàng không cần tranh gốc giá cao để treo trong nhà. Họ cần tranh in rẻ, thiết kế trang trí đơn giản, dễ mua hợp túi tiền. Vấn đề không nằm ở đam mê, mà là đam mê ấy không được chuyển hóa thành giá trị phù hợp với thị trường. Bài học cốt lõi: đam mê chỉ là khởi đầu, nhưng nếu không có tư duy thị trường, bạn sẽ tự biến mình thành kẻ lãng mạn, sống trong lo âu tài chính. Bạn có thể yêu thích thứ gì đó nhưng phải hỏi: có bao nhiêu người cần nó? Họ sẵn sàng trả bao nhiêu tiền? Tôi có thể điều chỉnh đam mê mình để giải quyết vấn đề thực tế của người khác không? Đó là cách biến đam mê thành sự nghiệp. 3 câu hỏi giúp đánh giá giá trị thị trường. 1. Đam mê của tôi có giải quyết được vấn đề thật nào không? 2. Tôi có đang tự bắt người khác phải yêu thích thứ tôi thích không? 3. Nếu tôi làm điều này vì tiền, tôi có chấp nhận điều chỉnh sản phẩm dịch vụ không? Kết luận: đừng giết đam mê, nhưng hãy làm cho nó sống được. Và để đam mê sống được, nó phải có ích cho người khác, không chỉ cho bạn. Kinh doanh không phải là sân khấu của cảm xúc. Nó là nơi bạn cần biết ai đang cần bạn và bạn có sẵn lòng phục vụ không? Bạn có từng theo đuổi một đam mê nào đó mà thị trường không cần không? Hãy chia sẻ thật lòng bằng cách bình luận: tôi từng nghĩ đam mê là đủ, nhưng rồi tôi nhận ra. Để cùng nhau học cách yêu bằng trái tim nhưng làm bằng cái đầu tỉnh táo. Bài học 6. Chữ tín là đồng tiền lớn nhất. Trong kinh doanh, bạn có thể lãi vài chục triệu từ một phi vụ. Nhưng nếu mất uy tín, bạn có thể mất cả chục năm gây dựng. Chữ tín không nằm trong hợp đồng. Nó nằm trong cách bạn làm khi không ai nhìn thấy. Câu chuyện về người chủ xe tải. Tôi từng quen một chú lái xe tải tên Hào. Chạy đường dài, chở hàng nông sản Bắc Nam. Chú không quảng cáo gì nhiều, cũng không có website. Nhưng khách cũ luôn gọi lại, và khách mới toàn đến từ người quen giới thiệu. Tôi hỏi bí quyết. Chú chỉ nói: lỡ hẹn một chuyến, người ta mất cả hợp đồng. Tôi không thể trễ. Có lần xe hỏng giữa đường, chú thuê xe khác chở hàng, chiêu lỗ một chuyến. Không phải vì sợ mất tiền, vì sợ mất chữ tín. Làm kinh doanh, đừng nhầm giữa khéo và thật. Nhiều người nghĩ khôn là biết tính toán, biết lợi dụng thời cơ, nói khéo để chốt đơn. Nhưng người mua không chỉ đánh giá qua lần đầu, họ quan sát cả cách bạn xử lý khi có trục trặc. Giao thiếu hàng, bạn phản ứng thế nào? Làm sai hợp đồng, bạn nhận lỗi hay đổ lỗi? Khi cần bảo hành, bạn trốn tránh hay chủ động? Chính những lúc rắc rối là cơ hội lớn nhất để bạn gieo lòng tin. Chữ tín là một loại tài sản vô hình nhưng cực kỳ giá trị. Nó không xuất hiện trên báo cáo tài chính, nhưng nó là lý do khiến người ta tin bạn khi chưa gặp mặt, chuyển khoản trước cả khi ký hợp đồng, giới thiệu bạn cho bạn bè, người thân mà không cần bạn nhờ vả. Người khôn ngoan luôn đầu tư vào chữ tín ngay cả khi chưa thấy lợi nhuận. Gợi ý để giữ chữ tín trong kinh doanh. 1. Hứa ít, làm nhiều. Đừng vội vàng cam kết những điều bạn chưa chắc thực hiện được. 2. Lỗi thì nhận, sai thì sửa. Lời xin lỗi đúng lúc cứu được mối quan hệ kinh doanh dài lâu. 3. Luôn giữ lời kể cả với người nhỏ hơn, vì chữ tín không phân biệt lớn nhỏ. Kết chốt: bạn có thể mất tiền vẫn làm lại được, nhưng nếu mất chữ tín, bạn sẽ mất cả cơ hội. Và điều trớ trêu là chữ tín thì xây lâu mà mất thì chỉ cần một lần. Bạn có từng gặp ai bán rẻ chữ tín chỉ vì lợi nhuận trước mắt? Hãy chia sẻ bằng cách bình luận: tôi từng mất niềm tin vào ai đó vì... Hoặc nếu bạn đã giữ được uy tín nhiều năm, hãy viết: điều giúp tôi giữ chữ tín là... để truyền cảm hứng cho những người làm ăn chân chính. Bài học 7. Kẻ nhanh không phải kẻ mạnh mà là kẻ thích nghi. Thời đại hôm nay không dành cho những người cố chấp giữ nguyên mọi thứ cũ kỹ. Nó dành cho những người đủ tỉnh táo để biết khi thế giới thay đổi, tôi cũng phải thay đổi. Câu chuyện từ một tiệm ảnh cổ. Ở quê tôi có một tiệm chụp ảnh. Mấy chục năm trước, họ chụp ảnh cưới bằng máy phim, phòng rửa ảnh thủ công,
lịch chụp kính suốt cả tháng. Nhưng rồi smartphone xuất hiện, app chỉnh ảnh tràn lan. Giới trẻ không cần vào studio nữa, tìm ảnh vắng dần. Người chủ già quyết không thay đổi, cứ giữ cách làm cũ, khách sẽ quay lại. Và rồi, không ai quay lại. Trong khi đó, tiệm kế bên đổi hướng, livestream chụp ảnh lookbook, dịch vụ quay video kết hợp mạng xã hội. Kết quả, một tiệm đóng cửa, một tiệm tăng gấp 3 doanh thu. Không phải vì chất lượng, mà vì một bên cố giữ, một bên chịu thích nghi. Không AI mạnh mẽ, chỉ có kẻ linh hoạt sẽ sống sót. Trong kinh doanh, người làm marketing không học AI sẽ bị thay thế. Người bán hàng không học livestream sẽ mất khách. Người quản lý không hiểu khách hàng Gen Z sẽ dần lạc hậu. Không phải bạn yếu kém, chỉ là thế giới chạy nhanh hơn bạn nghĩ. Người khôn ngoan không chống lại thời thế. Họ lắng nghe tín hiệu, điều chỉnh cách đi, giữ vững gốc nhưng đổi hướng ngọn. 3 dấu hiệu của người kinh doanh biết thích nghi. 1. Luôn học ngay cả khi đang bận rộn nhất. 2. Luôn hỏi, cái tôi đang làm còn đúng với thời đại này không? 3. Không ngại bỏ cái cũ để thử cái mới, dù chưa chắc chắn. Kết chốt, kẻ thắng không phải kẻ giỏi nhất mà là kẻ điều chỉnh được nhanh nhất. Kinh doanh là một hành trình không có điểm dừng. Và người sống sót lâu nhất là người không ngừng thay đổi để giữ vững điều mình theo đuổi. Bạn đã từng phải thay đổi tư duy hoặc mô hình kinh doanh trong một giai đoạn khó khăn nào chưa? Hãy chia sẻ bằng cách bình luận. Tôi từng phải thay đổi khi. Để cùng nhau nhìn lại và học cách sống sót bằng sự linh hoạt, không phải cố chấp. Điều mà người khôn ngoan luôn ghi nhớ trong kinh doanh: làm kinh doanh không khó. Làm kinh doanh mà không lặp lại sai lầm của người khác mới khó. 7 bài học vừa rồi không dành cho người mới học lý thuyết. Nó dành cho những ai đang thực sự sống trong cuộc chơi nơi có tiền bạc, danh dự, mối quan hệ và cả lòng tin của chính mình đang được đem ra thử lửa mỗi ngày. Bạn có thể thông minh, sáng tạo, nhiều ý tưởng. Nhưng nếu thiếu những nguyên tắc sống còn này, bạn sẽ phải học lại từ đầu bằng cái giá đắt hơn: thất bại, mất mát và tổn thương. Tóm gọn 7 bài học. 1. Tốt bụng không đủ, cần tỉnh táo và giới hạn. 2. Khách hàng không quan tâm đến bạn, họ quan tâm đến chính họ. 3. Đừng bán sản phẩm, hãy bán giải pháp. 4. Khởi nghiệp không phải để làm chủ mà là để gánh trách nhiệm. 5. Tiền không đến từ đam mê mà đến từ giá trị thị trường. 6. Chữ tín là tài sản vô hình có giá trị nhất. 7. Người sống sót là người biết thích nghi, không phải người giỏi nhất. Trong 7 bài học trên, đâu là bài học khiến bạn giật mình nhất? Hãy để lại bình luận. Tôi thấm nhất bài học số. Hoặc chia sẻ một trải nghiệm thật đã giúp bạn hiểu sâu sắc điều đó. Mỗi bình luận bạn để lại không chỉ giúp chính bạn khắc sâu bài học, mà còn có thể cảnh tỉnh được ai đó đang sắp trả giá bằng chính sai lầm bạn từng vấp phải. Nếu bạn thấy những điều này giá trị, hãy bấm đăng ký kênh Người Khôn Ngoan để mỗi tuần chúng ta cùng nhau học thêm những bài học đáng giá không có trong trường lớp. Vì sự khôn ngoan không đến từ việc thắng nhiều, mà đến từ việc hiểu sâu trước khi phải trả giá. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo. Chúc bạn một hành trình kinh doanh không chỉ vững vàng, mà còn đáng tự hào.